ứng của nạn nhân. Ví dụ tôi hỏi tên mà nạn nhân trả lời tên thì cái thông tin đó cho chúng ta biết là nạn nhân đang ở tình trạng gì? Tỉnh. Vì vậy chúng ta có thể hỏi thêm là anh có thấy đau ở đâu không? Có thể họ bị té ngã, bị bỏng ở đâu đó, anh ta có thể chỉ điểm chính xác cái vết thương để chúng ta sơ cứu cho họ, để không mất cái thời gian, đúng không ạ? Thì cái việc nạn nhân tỉnh đó chính là chức năng hô hấp, chức năng tuần hoàn vẫn còn hoạt động, và đó là một cái thông tin có ích, và chúng ta chỉ hỗ trợ nạn nhân để đợi lực lượng cấp cứu đến, mà không có cần có những cái động tác cấp cứu gì phức tạp. Tuy nhiên tình huống thứ hai là ví dụ này gọi anh Khanh ơi, nhưng mà không có một cái đáp ứng nào từ phía nạn nhân cả, thì rất có thể nạn nhân đang ở một cái tình trạng nghiêm trọng hơn. Trong đó hai cái chức năng mà chúng ta phải chú ý đó là chức năng hô hấp và tuần hoàn. Với một nạn nhân bất tỉnh và mất trí giác hoàn toàn như vậy, chúng ta nên kiểm tra. Thì trước đây cái quy trình về y tế đó, họ yêu cầu chúng ta phải kiểm tra chức năng, các cái chức năng sinh tồn theo 3 bước gọi là A, B, C. A là airway, cái đường thở của họ. Kiểm tra đường thở như thế nào? Chúng ta đặt lưng ngón tay của mình vào mũi của nạn nhân. Nếu mà trong vòng khoảng 5 giây đến 7 giây mà chúng ta không thấy cái hơi ấm vào lưng ngón tay, thì điều này có nghĩa là nạn nhân làm sao? Ngừng thở. Đừng coi nạn nhân đã chết, nạn nhân ngừng thở. Nếu nạn nhân ngừng thở như vậy, chúng ta nên kiếm ngay một cái vật mềm, có thể hiện trường có cái quần, cái áo chúng ta vo tròn này, hoặc là một chiếc giày, chiếc dép, vì nó tùy ứng ở hiện trường có cái gì cũng được, nhưng nó là một vật mềm. Thì bà con sẽ hỗ trợ đường thở cho nạn nhân như sau. Chúng ta đặt cái vật mềm này dưới đốt sống cổ để sao cho cằm của nạn nhân chỉ thiên. Cái này sẽ giúp cho cái đường thở của họ thẳng, gốc lưỡi của họ không rơi xuống khí quản mà bị ép vào thanh quản, tạo đường thở thẳng. Đó. Như chúng ta thấy cầu thủ bóng đá mà bị bất tỉnh trên sân là đồng đội ngay lập tức người ta phải đẩy cái cằm của họ lên. Thì đây là động tác giúp khai thông đường thở. Sau đó chúng ta mở miệng bệnh nhân và xem trong đó có dịch, rớt rãi, máu, răng rả, thức ăn, chất đôi gì đó, chúng ta loại bỏ hết đi để tránh gây tắc cái đường thở cho bệnh nhân. Đó. Tức là bước thứ nhất là A là airway, kiểm tra đường thở. B là breathing, là kiểm tra cái hơi thở, họ còn thở được không. Nếu họ không còn thở được thì chúng ta kiểm tra C, tức là cái circulation, cái tuần hoàn của họ đấy. Tuần hoàn tức là cái chức năng tim của họ còn hoạt động hay không. Người ta nên kiểm tra những cái vị trí nào. Cái vị trí dễ kiểm tra nhất với người trưởng thành đó là động mạch cảnh. Và con có thể kiểm tra ở vị trí này. Chúng ta đặt tay lên khí quản của họ, chúng ta chuyển sang bên trái, dịch sang khoảng chừng 2,5 cm, chúng ta ấn tay thôi. Đó, như anh Khanh thử kiểm tra. Và con thực hành cái này đi. Bởi vì rất có thể chúng ta xử trí trong trường hợp đuối nước, điện giật hoặc là tai nạn giao thông, chúng ta đều có thể kiểm tra cái chức năng tuần hoàn này, hay đột quỵ đó. Đó là trên đây có thấy không ạ? Có thấy mạch mình đang đập không ạ? Cố gắng thực hành để xác định vị trí chính xác. Rồi, những cái trường hợp đột quỵ, những cái trường hợp mà không phải rơi ngã mà cái chấn thương đầu có chảy máu đó, thì kiểm tra mạch cảnh dễ nhất này. Nhưng mà nếu đó là vụ tai nạn giao thông mà nạn nhân bị té ngã từ trên đầu xuống, thì chúng ta thấy vùng đầu của họ chảy máu thì chúng ta không nên kiểm tra động mạch cảnh, mà chúng ta kiểm tra động mạch quay ở dưới cánh tay này. Chúng ta đặt hai ngón tay dưới gốc ngón cái của bàn tay trái. Và con thử đặt ở đây dưới gốc ngón cái này. Tập ạ. Bà không dùng ngón cái của mình, bà dùng ngón giữa. Ngón cái của mình nó có động mạch riêng mà chúng ta bắt đây là nó báo với động mạch của mình, chúng ta bắt nhầm, nạn nhân ngừng tim thì ta không biết. Dạ. Là thấy không ạ? Rồi, đặt ở đây tầm 3 đến 5 giây là chúng ta biết là nạn nhân có mạch hay không. Nếu như đặt ở đây mà không thấy có mạch thì kết luận bệnh nhân làm sao? Ngừng cả tim. Bởi vì chức năng phổi và chức năng tim là nó liên quan chặt chẽ với nhau. Nếu ai đó ngừng thở thì tim sau đó sẽ ngừng thở. Vì vậy là chúng ta phải cấp cứu cả hai cái chức năng này. Nhưng mà theo cái quy trình cấp cứu của tổ chức y tế thế giới bây giờ đó, hay là hiệp hội tim mạch Mỹ AHA đấy, thì khi mà kiểm tra hô hấp ngừng, tim ngừng đập, thì cái ưu tiên số 1 là cấp cứu tim trước. Tim trước, phổi sau nhá. Chúng ta phải cấp cứu tim trước. Cho nên là khi bắt mạch mà không thấy có nạn nhân có hoạt động tuần hoàn, không có mạch đó, thì chúng ta phải tiến hành ép tim trước. Và muốn ép tim được cho một người ngừng thở do là khó, như là điện giật, đuối nước và đột quỵ đó, thì cái người cấp cứu, cái điều quan trọng nhất là họ phải biết cái trái tim
của nạn nhân nằm ở đâu? Tôi xin hỏi anh Khanh là tim của anh nằm ở đâu? Bên nào? Ngực trái. Khi mà xác định vị trí tim á, thì có một cái sai lầm mà bà con thường hay gặp phải đó là người dân họ thường nghĩ là cái trái tim của mình nằm ở bên trái. Và cái sai lầm này dẫn tới là có nhiều ca mà chúng tôi cấp cứu đó là nạn nhân may mắn thoát chết, nhất là những cái ca tự tử vì tình. Thanh niên cứ lấy vật nhọn đâm ngực trái thì nghĩ là đâm vào tim, là đến bệnh viện là thường là cái cấp cứu là thủng phổi và không chết. Đó là cái hiểu lầm may mắn. Thực tế thì cái trái tim của chúng ta nó không nằm bên ngực trái, và vâng, trái tim của chúng ta nằm giữa hai buồng phổi. Nó nằm giữa hai buồng phổi, nó ở gian trung thất này. Cái đỉnh tim nó chếch một chút được khoang lên sườn số 4 này thôi, chứ không phải là bên trái. Do vậy muốn cấp cứu thành công thì phải biết chính xác tim ở đâu, thì cái tỷ lệ cấp cứu nó mới đạt hiệu quả cao. Do vậy tôi hướng dẫn bà con cái cách thức xác định vị trí tim nhanh trong tình huống cấp cứu. Nạn nhân ngạt khói, bị đột quỵ hay là điện giật đuối nước đều có thể áp dụng được. Chúng ta cởi áo của bộ lồng ngực của nạn nhân, chúng ta dùng một ngón tay này và con vạch dọc theo xương ức của nạn nhân, chia đôi lồng ngực ra. Thao tác thực tế rất là nhanh nhé, tôi mô tả chậm này. Kẻ một đường dọc theo xương ức, chia đôi lồng ngực. Chúng ta dùng một ngón tay thứ hai, chúng ta kẻ ngang với giữa các đốm ngực, cái điểm đen trên lồng ngực này, hai cái điểm đen á, chúng ta kẻ đường dọc, kẻ đường ngang thì tạo thành hình chữ thập. Vì nó cắt nhau ở đâu ấy, thì đấy là cái vị trí mà chúng ta dùng để ép tim. Nó còn gọi là phương pháp chữ thập đấy. Rồi, rất nhanh đúng không? Sau khi xác định được cái điểm giao cắt đó thì chúng ta chỉ việc đặt cái gò lòng bàn tay của mình đúng cái vị trí giao cắt đó. Thì bà con khóa cái tay còn lại này, đó, để hai cánh tay thẳng vuông góc này, nó tiến hành ép tim cho nạn nhân. Ép tim á, chúng ta ép mạnh dứt khoát và phải đếm nhá. Ví dụ ta ép cho thanh niên khỏe mạnh, ta vừa ép vào đếm này: 1 và 2 và 3 và 4 và 5 và 6 và 7 và 8 hay 9 30. Và con ép 30 nhịp mạnh dứt khoát, tần số chừng khoảng 100 nhịp trên phút. Ấn 30 nhịp xong á thì chúng ta chuyển sang thổi ngạt cho bệnh nhân. Khi thổi ngạt, chúng ta đẩy cằm cao lên. Nó có hai phương pháp, thổi vào miệng và thổi vào mũi. Thì bà con nên thổi vào mũi sẽ hiệu quả hơn trong một số trường hợp. Trừ trường hợp đuối nước thì chúng ta nên thổi vào miệng. Đó, trừ trường hợp đuối nước người ta thổi lên phát miệng. Thổi vào mũi thì chúng ta bịt miệng, và thổi vào miệng thì chúng ta bịt mũi. Đó. Cách lấy hơi khi thổi ngạt này: đẩy cao cằm, bịt miệng, hít sâu. Ta ngậm kín lên mũi bệnh nhân, chúng ta thổi từ từ trong lồng ngực bệnh nhân phồng lên, là chúng ta buông tay ở miệng ra thì lồng ngực của họ như trái banh, nó sẽ xẹp xuống tống khí ra ngoài, giống như bệnh nhân tự thở là cái quá trình trao đổi khí nó đã xảy ra rồi. Chúng ta thổi hai hơi như vậy, để ép tim 30 nhịp, hai hơi thổi ngạt ép tim 30 nhịp, hai hơi thổi ngạt ép tim 30 nhịp. Trung bình từ 4 đến 5 đợt cấp cứu như vậy thì bệnh nhân sẽ có những dấu hiệu sinh tồn. Giống như họ ho, họ mấp máy môi, rồi da hồng, da môi hồng lên, rồi chân tay cử động. Đó, thì đấy là dấu hiệu sinh tồn. Là chúng ta bắt mạch lại thấy có mạch thì chúng ta dừng cấp cứu. Tuy nhiên cũng chú ý là khi mà đợi bác sĩ lên trên lầu 11 để chưa chở họ xuống chẳng hạn, hay lực lượng cứu hộ lên chở xuống chẳng hạn, thì nạn nhân đã đập, tim đã đập rồi, hơi thở có rồi, thì chúng ta không được để bệnh nhân nằm ngửa như này nữa. Vì những nạn nhân mà sau khi được cấp cứu hồi sức mà chưa có cái hệ thống trợ thở ấy, thì chúng ta nên chuyển cái tư thế cho nạn nhân để mà giữ cái tư thế an toàn cho bệnh nhân nhé. Chúng ta chuyển tư thế như thế nào? Cái gò lòng bàn tay bên kia đó, chúng ta đặt lên má đối diện, rồi gấp cái chân này, góc 45 độ so với hông đó. Chúng ta chuyển nằm nghiêng như thế này sang bên phải. Cái tác dụng của việc nằm nghiêng này là như thế nào? Thứ nhất, nó dẫn lưu cái dịch máu mà nạn nhân nuốt phải chảy ra ngoài, không hít vào đường thở. Thứ hai, nó giải phóng được cái ép vào tim phổi. Thứ ba đó là đối với người đuối nước ấy, có thể hai trong bên phổi họ có dịch, thì cái dịch ở bên phổi trái nó cao hơn, nó chảy sang phổi phải, nó duy trì một bên phổi hoạt động. Cho nên cái tư thế này gọi là tư thế hồi sức sau cái cấp cứu ban đầu. Thì chúng ta đặt tư thế này trước khi mà lực lượng cứu hộ hoặc bác sĩ có mặt ở hiện